Nếu có điều gì đó làm cho vũ trụ Warhammer trở nên thú vị và grimdark hơn thì đó chính là những người già của vũ trụ này cùng với sự ngược đãi của nó dành cho những người già đó. Ví dụ cụ thể nhất chính là Hoàng đế, một ông già đã hơn 42.000 tuổi nhưng vẫn phải còng lưng ra để bị vắt cho cái đế chế này, nhưng nó cũng không phải là quá tệ với ông ta vì ông ta là một perpetual mà. Quay lại với nhân vật chính hôm nay của chúng ta thì ông ta cũng đang là nạn nhân của tình trạng vắt cực khô này. Dante hay Luis Dante, một ông già 1500 tuổi, dù đã quá già và có ý định nghỉ việc rất nhiều lần, nhưng đến hôm nay ông ta vẫn đang cống hiến. Chớ trêu hơn nữa là hiện tại khi G-Man trở về, ông ta còn phải cống hiến mạnh hơn và nhiều hơn trước nữa, trở thành nhân sự chủ lực và được G-Man ưu tiên vắt cực khô. Vậy Commander Dante là ai? Ông ta đã trải qua những gì mà lại muốn nghỉ hưu đến vậy? Liệu việc ông ta muốn nghỉ hưu có thực sự là sự thật hay nó chỉ là một meme về ông già bất lực này? Chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu điều đó trong video hôm nay nhé. Giờ thì không dài dòng nữa đi nào. Để bắt đầu mọi thứ thì chúng ta thường sẽ nói về ông ta từ lúc mới đầu đến lúc thành một Marine, nhưng có lẽ anh em đã quá dành về ông già này rồi nên tôi chỉ tóm tắt ngắn gọn về khởi đầu của ông ta thôi nhé. Về cơ bản thì ông ta cơ bản cũng chỉ là một người cơ bản lúc ông ta mới bắt đầu. Ông ta không có gì quá đặc biệt, đó là thứ mà tất cả mọi người đều thấy, nhưng thực tế ông ta lại là người đặc biệt nhất khi được búp khá mạnh bởi một thực thể bí ẩn gọi là Sanguinor, kẻ đã cứu ông ta một mạng trước khi cái chết kịp chạm lấy ông ta trên con đường đầy khó khăn để theo đuổi tiếng gọi của hoàng đế, đó là trở thành một Marine. Sau đó là trong nghi thức cuộc thanh tẩy mệt mỏi, cứu thua cho ông ta trước một màn thua trông thấy. Sau khi được cứu sống và vượt qua nghi lễ khó khăn đó, Dante đã chính thức trở thành một Marine cực kỳ handsome của Blood Angels. Còn quá trình ông ta la hét và suýt nữa thì đạp tung nóc quan tài nữa, nhưng tôi sẽ không nói đến nó nhé, vì cơ bản chắc anh em cũng biết quá rõ về nó rồi mà. Vậy bằng cách nào hay làm sao mà một người không quá nổi bật như ông ta lại có thể trở thành Chapter Master của Blood Angels? Đó dường như là định mệnh của ông ta. Trong những trang sử đẫm máu của mình thì Blood Angels đã đi đấm rất nhiều kẻ thù và cũng bị rất nhiều kẻ thù đập đến mức nhiều hơn một lần. Họ gần như bay màu hoàn toàn. Trong những thập kỷ cuối cùng của thiên niên kỷ thứ 37, họ bị quân đoàn đen đánh đập trên hành tinh Marken trong những năm tháng hỗn loạn của chiến tranh ma hay Black Crusade lần thứ 7. Mặc dù Blood Angels đã khôi phục lại sức mạnh của mình trong những thế kỷ tiếp theo, nhưng đây là lần đầu tiên mối đe dọa về sự diệt vong xuất hiện trên một trong những binh đoàn kiêu hãnh và cao quý nhất thuộc những binh đoàn sáng lập đầu tiên. Gần 3.000 năm tiêu chuẩn sau đó, trong một sự kiện được biết đến với tên gọi cuộc nổi dậy Kalius, Blood Angels lại một lần nữa nếm trải mùi vị gần bị xóa sổ đó, mất đi 9 trên 10 số Space Marine và gần như toàn bộ hội đồng Chapter. 3 đại đội, bao gồm cả Dante trẻ tuổi và đại đội 5 của ông ta, đã phát động một cuộc tấn công tàn khốc vào Kalius Landing và các hành tinh phụ thuộc của nó để hỗ trợ Chapter kế thừa đang bị áp đảo của họ, Angels Numinous. Blood Angels sau đó thấy mình bị cuốn vào các cuộc xung đột kéo dài với chiến tranh chiến hào, mắc kẹt trong mạng lưới dị giáo rộng lớn hơn nhiều. Khi Blood Angels cuối cùng quyết định họ sẽ rút lui khỏi cuộc xung đột và nghỉ chơi với bọn dị giáo này, họ đã phải hứng chịu một cú knock out cực kỳ đớn khi tàn dư hạm đội của họ tập hợp phía trên Kalius Landing. Một hạm đội phản bội chui ra từ Warp, háo hức xóa sổ Seasons of Sanguinius khỏi đế chế mãi mãi. Đó là cuộc chiến hư không khốc liệt diễn ra với các cuộc tấn công chiếm tàu kéo dài suốt 3 ngày mặt trời. Dante và các chiến binh của ông ta đã chiếm giữ và đánh chìm 7 tàu chiến hạng nặng của phe Chaos. Khi cuối cùng Blood Angels giành chiến thắng và bắt đầu thống kê tổn thất, họ chỉ còn lại chưa đến 200 Blood Angels cùng nhau cầu nguyện. Những vị linh mục và giáo sĩ Sanguinary cuối cùng còn sống sót đã bầu chọn vị thuyền trưởng cuối cùng còn sống của Chapter làm Chapter Master tiếp theo. Dante đã chấp nhận trọng trách mới này. Ông ta sẽ mãi mãi khoác lên mình bộ giáp Artificer bằng vàng thiêng. Dante thực chất chưa bao giờ được định sẵn để trở thành Chapter Master, từng chỉ là một sĩ quan cấp dưới nhưng đã thăng tiến lên vị trí cao nhất trong một trong những thời kỳ đen tối nhất của Blood Angels. Đó cũng là những dấu hiệu bất ổn đầu tiên dành cho Dante trong suốt cuộc đời dài đằng đẵng của ông ta. Cũng giống như những huyền thoại khác, sau khi Dante nhận chức thì ông ta đã đưa Blood Angels quay lại cuộc đua vinh quang với nhiều chiến thắng hơn kể từ Great Scouring. Không như sói già Grimna được người dân yêu mến vì sự khôn ngoan cũng như tài năng chiến đấu cực kỳ hung hãn của ông ta, Dante thì lại là một vị cứu tinh xa xôi, rạng rỡ, luôn hạ xuống từ trên trời và cùng những người anh em của ông ta đấm vỡ mặt đám dị giáo hoặc dị chủng đen đuổi. Điển hình nhất có thể kể đến là Skarbrand the Exiled One, con trai bị lưu đày của thần máu, đã bị Dante tẩn cho bay về Warp tại cổng địa ngục. Hay vào buổi bình minh của thiên niên kỷ thứ 41, thế giới Therion chứng kiến Dante dẫn dắt các thiên thần của mình và méo mặt liên minh tà ác của các Night Lord và nhóm chiến binh Marine phản bội được biết đến với nickname Brotherhood of Darkness. Trong chiến tranh Armageddon lần thứ 2, Blood Angels đã tập hợp lực lượng phòng thủ của các thành phố Acheron và Tartarus đang bị bao vây. Dưới sự lãnh đạo của Dante đã tiêu diệt lũ orc hung hãn đang tràn lan khắp vùng đất chính của hành tinh. Dante và Blood Angels của ông đã dẫn quân tiếp viện Space Marine đến thành phố Acheron, nơi ông đã đánh tan quân orc, tấn công và bắt giữ tên thống đốc hành tinh dị giáo Herman von Straub. Khi chiến tranh Armageddon lần thứ 3 bắt đầu vào năm 998 thiên niên kỷ 41, Dante đã ở quá xa để thực hiện lời hứa trước đó của mình là bảo vệ hành
hành tinh này khỏi bất kỳ nỗ lực nào nữa của Orcs nhằm chiếm lấy nó. Thay vào đó, ông đã cử đại úy Erasticho và đại đội 3 của Blood Angels đến hỗ trợ phòng thủ cho hành tinh đang bị bao vây này. Dante cũng đã từng có dịp đấm nhau với Silent Kings của Necron trong chiến dịch Gehenna năm 955 thiên niên kỷ 41. Dante và đại đội 3 chiến đấu chống lại quân đoàn Necron của Silent Kings tại Gehenna. Trong 3 tuần mặt trời, không bên nào có thể chiếm ưu thế. Tài năng chiến thuật của Dante được thử thách đến giới hạn trong việc chống lại sự thao túng không gian thời gian của vua Câm, và chắc có lẽ cảm thấy cuộc chiến này quá nhàm chán nên Tyrannid đã góp vui, khiến cả hai bên phải xoắn ra và bắt tay làm hòa để hợp sức đấm mấy con bọ không gian này. Sau trận chiến cuối cùng tại Devil's Crack, Dante và vua im lặng đường ai nấy đi. Cả hai lực lượng giờ đây đều quá mệt mỏi sau trận chiến để đảm bảo chiến thắng trước đối phương, và ít nhất đối với Blood Angels, ý nghĩ quay lưng lại với những người mà họ vừa mới chiến đấu cùng là một điều khá khó chịu. Tuy đi đánh nhau dẹp loạn cho các hành tinh khác rất nhiều, nhưng quê hương của Blood Angels cũng là một địa điểm du lịch yêu thích của đám Xenos. Mấy thanh niên Orc cũng đã ghé thăm Pau vào năm 798 thiên niên kỷ 41. 3 con tàu vũ trụ khổng lồ xuất hiện từ cõi hỗn loạn trong hệ thống Pau, báo hiệu sự xuất hiện của War. Big Scotia, Dante ra lệnh triển khai 2 đại đội đến mỗi mặt trăng của Pau. Các đại đội còn lại được giao nhiệm vụ tấn công và được lệnh lên tàu và tiêu diệt các tàu vũ trụ. 2 trong số các tàu vũ trụ bị phá hủy, với phần lớn quân War vẫn còn trên tàu. Trước khi nó cũng bị phá hủy, con tàu vũ trụ cuối cùng đã thả ra hàng ngàn Orc, trong đó có Warlord Big Scotia xuống bề mặt Pau. Biết rằng phần lớn lực lượng Blood Angels vẫn đang ở trên quỹ đạo hoặc trên 2 mặt trăng, Big Scotia nhắm đến việc đột nhập và cướp phá tu viện pháo đài của Chapter. Tuy nhiên, Blood Angels không dễ dàng bị đánh bại. Vì vậy, các Dreadnought của Chapter đã dẫn đầu cuộc phòng thủ tu viện pháo đài đủ lâu để quân tiếp viện đến từ quỹ đạo và tẩn cho đám Orc bất kính này một trận ra bã. Đến năm 998, thiên niên kỷ 41, tin tức đến Pau rằng lá chắn Cryptan được xây dựng để ngăn chặn sức mạnh của hạm đội Leviathan đã sụp đổ và hệ thống Pau đang bị lũ Xenos tràn vào. Trước sức mạnh châu bò cùng những cuộc tấn công dữ dội từ hạm đội Leviathan, Dante đã củng cố hệ thống phòng thủ kiên cường của hành tinh quê nhà và các mặt trăng của Blood Angels hơn bao giờ hết. Ông ta cũng đã điều động hàng loạt lực lượng tấn công phủ đầu để trì hoãn, đánh lạc hướng và làm suy yếu hạm đội còn sống, nhưng đa số đều đi và không hẹn ngày trở về. Quá bức xúc với tình trạng đối thủ mạnh một cách quá mức đến vậy, Dante đã kêu gọi sự trợ giúp từ các chapter con khác của Blood Angels. Tất cả đều hưởng ứng, kể cả những kẻ phản bội Knights of Blood cũng đã đến để chung vui. Nhưng khá xui cho Dante là mấy anh áo vàng có trái tim không đến. Nếu không thì khả năng cao ông ta đã được nghỉ hưu sớm rồi. Dù đã rất cố gắng và có thêm một chút sự trợ giúp không đáng kể từ khứa quỷ Cabanha, nhưng mọi chuyện có vẻ cũng méo ổn cho Blood Angels với việc Dante bị con Swarmlord chém cho suýt thành sashimi. Trong cơn hấp hối, Sanguinius hiện lên và Dante đã đứng dậy nướng luôn con Swarmlord. Cùng lúc đó, cái lưng vàng một lần nữa xuất hiện. German đã đến, đi cùng với đó là hạm đội hùng hậu mà ông ta mang đến. Sau nhiều trận chiến nữa, Pau cuối cùng đã được giải phóng khỏi mối đe dọa của Xenos. Sau thất bại của Leviathan, Blood Angels bắt đầu tái thiết. Nguồn gen của họ được thu hồi, trở lại vị trí xứng đáng dưới những mái vòm đang vươn lên của Arx Angelicum được phục dựng. Lực lượng của Chapter còn được tăng cường hơn nữa nhờ một lượng lớn Primaris Space Marines đổ về, được giã đông từ kho chứa của Arch Mechanicus ra Questor của Belisarius Cao, hoặc được sản xuất trực tiếp trên chính Pau bằng cách sử dụng các cơ chế mới được lắp đặt và Adeptus Mechanicus Genetus do Archmagos Dominus Cao mang đến. Sau đó là cuộc thăm hỏi và động viên đầy cảm động của người chú vĩ đại dành cho đứa cháu chán đời. Nhưng chắc German chưa biết về ý định nghỉ việc của Dante nên đã thăng chức cho ông ta lên làm nhiếp chính của Imperium Nihilus, giúp Dante có thêm một đống việc mới, từ đó làm giảm nhu cầu muốn nghỉ hưu của ông ta. Có thể nói Dante là hiện thân của lòng dũng cảm, sự tận tâm và thiên tài chiến lược, những phẩm chất cốt lõi trong sứ mệnh bất tận của một Space Marines. Đối với các vị tướng lĩnh và thống soái đang chịu áp lực lớn của Astra Militarum, ông là một đồng minh được chào đón và tôn vinh gấp 3 lần, người luôn đứng ở tuyến đầu bảo vệ nhân loại. Đối với những người lính và công dân bình thường của đế chế, Dante không khác gì một vị cứu tinh, một vị thần vàng giáng trần trên đôi cánh lửa, một phiên bản thu nhỏ của Sanguinius. Dù vậy, Dante cũng đã trở nên mệt mỏi với những gánh nặng của ông ta bất chấp mọi thành công. Ông ta đã sống lâu hơn nhiều so với tuổi thọ trung bình và gánh nặng của hàng thế kỷ trên trái đất ngày càng trở nên nặng nề. Chỉ có một điều ngăn cản Dante gục ngã trước sự chán nản, đó là nghĩa vụ. Được ghi lại trong cuộn giấy Sanguinius là những khải thị của vị Primarch về một trận chiến vĩ đại sẽ làm lu mờ tất cả những trận chiến khác. Khải thị này đã được dự đoán trước khi ông chết dưới tay Horus, rằng một chiến binh vàng đơn độc cuối cùng sẽ đứng giữa hoàng đế nhân loại và sự hủy diệt của ngài. Nhiều học giả đế chế cho rằng lời tiên tri này ám chỉ đến cuộc chiến của Sanguinius chống lại Horus trên soái hạm Vengeful Spirit của ông trong cuộc vây hãm Terra và cuối cuộc nổi loạn Horus bằng một bản năng bẩm sinh nào đó, có lẽ là dấu vết còn sót lại của con mắt nhìn xa trông rộng huyền thoại của vị thủ lĩnh tiền nhiệm. Dante tin tưởng điều khác. Một ngày nào đó, có lẽ không lâu nữa, việc bảo vệ hoàng đế bất lực, người đang bị giam cầm trên Golden Throne của ngài,
sẽ nằm trong tay Dante và ông ta quyết tâm hoàn thành nhiệm vụ cuối cùng này trước khi bóng tối nuốt chửng ông ta. Khi Guilliman phong Dante làm nhiếp chính của đế chế Nilus, chúa tể Paul cảm thấy bàn tay định mệnh một lần nữa lại đè nặng lên vai mình. Với cơn thịnh nộ của Great Rift được giải phóng, một bóng tối đáng sợ hơn bất kỳ bóng tối nào trong lịch sử đế chế đang dần hiện ra. Giờ đây, Blood Angels đứng trước bóng tối đó với ngai vàng Terra ở phía sau và sẽ phải chiến đấu nhiều hơn bao giờ hết. Chúa tể nhiếp chính của đế chế Nihilus đã thề sẽ thanh tẩy vương quốc đen tối mới của mình khỏi sự ô nhiễm của hỗn loạn và Xenos, cho dù phải mất thêm hàng nghìn năm trái đất nữa. Tôi không biết là Dante có bị ép không, nhưng có lẽ ông ta cũng không muốn điều này cho lắm. Sau khi lên ngôi nhiếp chính của đế chế Nihilus, Dante đã sử dụng quyền lực mới của mình đối với lực lượng đế quốc ở nửa thiên hà mà ông ta đang cai quản để tổ chức một cuộc phản công nhằm giành lại vùng Resca từ tay hạm đội Leviathan của Tyrannus. Chiến dịch này được gọi là vầng hào quang của thiên thần. Nói đến Dante mà không nói đến chiếc mặt nạ thần thánh của ông ta thì chắc chắn là một thiếu sót lớn rồi. Mặt nạ tử thần của Sanguinius. Đây là một vật phẩm cổ xưa, một chiếc mặt nạ vàng vô cùng sống động, được cho là mô phỏng theo khuôn mặt của vị Primarch Blood Angels sau khi ông qua đời. Chiếc mặt nạ tỏa ra sự giận dữ và ghê tởm của Sanguinius với Horus, phát ra những làn sóng căm thù mạnh mẽ đến nỗi kẻ thù bị tê liệt hoặc bỏ chạy bởi ánh nhìn trống rỗng đầy buộc tội của nó. Khi Dante tham chiến, sức mạnh của mặt nạ tử thần của Sanguinius dâng trào và chính khuôn mặt dường như được ban cho một sức sống ma quái. Khi Dante hét lên một tiếng xung trận, chiếc mũ trụ mà ông ta đội cũng vậy, trong khi ánh mắt căm thù đối với những kẻ phản bội và dị giáo trở thành của chính Dante. Dante chưa bao giờ tháo chiếc mặt nạ vàng tử thần này ra khỏi tu viện pháo đài, vì vậy diện mạo thực sự của ông ta không được người ngoài biết đến. Khi Dante chiến đấu, nó dường như sống dậy, một vầng hào quang năng lượng vàng bao quanh đầu ông ta, gieo rắc nỗi kinh hoàng vào trái tim kẻ thù của Chapter. Di vật này đã được phóng đại sau khi Dante vượt qua nâng cấp Rubicon Primaris. Chưa hết, ông ta còn khẩu Perdition Pistol. Chính nó đã phát dân chủ cho con Swarmlord. Còn về phần tầm gần thì cây búa thần thánh của ổng cũng rất đáng gờm nếu không may bị ông ta bổ trúng. Chưa hết, ông ta còn có Aizen Halo để bảo vệ bản thân trước các cuộc tấn công từ bắn tỉa hoặc cận chiến. Có thể nói Dante là một chiến binh và là người lãnh đạo kiệt xuất của Blood Angels, nhưng sau tất cả những kẻ thù đã bị ông ta đánh và cả những lần ông ta bị kẻ thù đánh thì có vẻ vị Commander đã rất chán nản với cuộc sống hiện tại của ông ta, và việc ông ta muốn kết thúc sự nghiệp của mình là một điều hoàn toàn có thật vì nó đã xuất hiện vài lần trong cốt truyện về ông ta. Thứ duy nhất ngăn ông ta lại chính là trách nhiệm mà ông ta đang mang. Có thể nói Dante chính là một hình mẫu lý tưởng cho sự cống hiến mà đế chế cần, một nhân vật luôn được vắt cực khô từ vũ trụ mà ông ta đang sống cho đến chính nhà phát hành. Vậy theo anh em thì ông ta liệu có được nghỉ hưu không? Hay đế chế và GW đã chuẩn bị sẵn cho ông ta một cái quan tài bằng vàng đầy đủ hỏa lực và đang cất nó trong kho để đợi khi nào ông ta cần thì họ sẽ mang nó ra và nhét ông ta vào đó để tiếp tục vắt? Hãy để lại ý kiến của bạn dưới phần bình luận nhé. Đó cũng là tất cả cho video hôm nay. Nếu bạn thích video thì đừng quên like và đăng ký kênh nhé. Cảm ơn vì đã xem video. Xin chào và hẹn gặp lại trong video tiếp theo.